Rồi vẽ xong cái phần mái cơ bản rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục đi qua cái nội dung kế tiếp là chúng ta sẽ đi tạo cái cửa đi và cái cửa sổ. Thì vẽ cửa đi và cửa sổ ở trong Revit thì thiệt ra là nó rất là dễ, đây là nội dung nó rất là dễ, nhưng mà nó có khó một cái nữa là các cái thư viện và các cái mẫu cửa thôi, chứ còn việc cách dùng thì nó cực kỳ dễ. Và nếu như so với việc là các bạn đã dùng SketchUp, đã dùng AutoCAD rồi thì khi qua dùng Revit thì rất là khỏe. Cách làm cơ bản thì đầu tiên nó sẽ như sau. Chúng ta đi vào trong cái mô hình của chúng ta, đây là cái mô hình phối cảnh chung này, chúng ta sẽ bắt đầu từ mặt bằng tầng nha. Còn sau này các bạn làm quen rồi thì các bạn có thể là bỏ cửa từ phối cảnh, bỏ cửa từ mặt đứng cũng được. Và sau khi mà mình hướng dẫn cái thao tác mà đưa cửa vào tinh chỉnh kích thước xong thì mình cũng sẽ giới thiệu các bạn những cái trang web mà chúng ta có thể lấy được các cái thư viện cửa phong phú xuống thì chúng ta có thể đưa vào trong dự án của chúng ta. Ví dụ đây là cái mặt bằng tầng 1, và mặt bằng tầng 1 chúng ta sẽ có những cái cửa một cánh ở trong nhà, một cánh ra ngoài, rồi cửa 4 cánh ra ngoài này về mặt cửa đi. Thì chúng ta sẽ vào trong cái tab Architecture này và chúng ta sẽ vào trong cái công cụ của nó là Door. Và nếu như bạn vẽ cửa sổ thì Window. Hai cái này thật ra là nó tương tự như nhau, và chúng ta nắm vững một cái thì sẽ biết cái còn lại. Thì chúng ta đi vào trong cái công cụ Door như thế này thì ở bên cái bảng Property này nó sẽ có một cái bảng hiện ra. Và trong Revit 2025 thì nó được hơn những cái phiên bản Revit trước, tức là Revit 2024, 2023 ở chỗ đó là những cái cửa mà để sẵn ở trong cái mô hình của chúng ta nó khá là phong phú như thế này. Còn các bạn mà sử dụng cái phiên bản Revit 2024 trở về trước thì khi các bạn khởi động cái phần đo lên thì ở trong này nó chỉ có một cái thư viện cửa duy nhất là cái cửa đơn một cánh single panel cái này thôi. Đó là cái câu chuyện của phiên bản. Còn bây giờ về cái câu chuyện thực tế thì chúng ta lựa chọn cái cửa nào ở trong này thì chúng ta có thể sử dụng được thì chúng ta sẽ lấy ra. Trong trường hợp ví dụ như ở đây mình mong muốn mình làm cái cửa đi ra ngoài đây, và cái cửa này là cái cửa dạng khung nhôm kính, thì mình thấy ở trong cái list này cái hình review nó có một cái cửa nó tương tự như vậy, ví dụ như cái cửa single này tương tự như vậy, và mình sẽ lấy ra. Thì trong đó nó có chỉnh sẵn chúng ta những cái tên, đây là những cái tên gọi, và chúng ta có thể lấy một cái ra để chúng ta chỉnh. Ví dụ chúng ta muốn là cái cửa này ở đây nó chỉnh sẵn chúng ta là 900 x 2,4, chúng ta có thể lấy sẵn cái này và chúng ta thả ra. Và muốn biết được là cái này nó có đúng 924 không thì như mọi cái phần trước chúng ta có thể bấm vào trong cái phần edit type của nó và chúng ta có thể kiểm tra một chút xíu. Đối với thông số cơ bản của một cái cửa thì nó gồm những thông số như sau. Thứ nhất, cái này là cái loại cửa M-Door Exterior Single Two Line. Ok. Về cái tên cụ thể thì nó là cái cửa 900 x 2,4 và chúng ta mạnh dạn đoán là nó rộng là 900 và cao là 2,4 m. Nếu như các bạn cảm thấy mà mình sau này mình dễ bị nhớ quên, mình dễ bị lộn thì các bạn có thể bấm vào rename và các bạn có thể thêm vào cái chữ tiếng Việt hoặc tiếng Anh gì cũng được. Ví dụ tiếng Việt thì mình hay thêm chữ R900 là rộng 900 và cao 2004 là C 2004 mình đánh vào. Bạn nào thích tiếng Anh thì chúng ta có thể là W và H, đó nó sẽ tương tự như cái chữ này. Đây là cái thông số mà được điều chỉnh cái kích thước của cái cửa ở đây. Chiều rộng là 900, chiều cao là 2004. Một số cái cửa thì nó có thêm thông số là road height và road width. Thì nếu như các bạn có thêm thông số đó nữa thì thiệt ra các bạn cũng chỉ cần quan tâm cơ bản là width và height thôi, vì đây là hai cái thông số quyết định cái chiều rộng và chiều cao cửa mong muốn. Còn các cái thông số còn lại thì tùy theo cái thư viện cửa mà chúng ta sử dụng mà nó sẽ có nhiều như thế này, hoặc là nó có ít, hoặc là thậm chí nó không có, đại khái như thế nhé. Ví dụ như trong cái cửa này thì các bạn nhìn từ trên xuống dưới một chút thì chúng ta sẽ có những thông số như thế nào. Chiều rộng này, chiều cao này, thickness là chiều dày của cái cánh cửa là hiện nay là 45 này, các bạn muốn dày hơn hay mỏng hơn các bạn đánh vào. Masonry frame depth tức là cái độ mà lùi vào so với lại cái khung lùi vào so với khối xây thì chúng ta sẽ có là chiều dày khối xây là chúng ta sẽ 150. Chiều dày của tấm kính là 20. Đây, nếu như các bạn muốn làm kính 10 thôi thì các bạn sẽ nhập vào đây là 10. Rồi chúng ta sẽ có, và nếu như các bạn mong muốn là biết được cái chỉ số nằm ở đâu thì chúng ta có thể là bật cái khung preview này lên. Đây, preview này thì khi các bạn kích vào một cái tham số ở trên này thì nó sẽ có cái tham số cho các bạn để các bạn xem. Ví dụ như đây là cái chiều cao của cái cửa, đây là chiều rộng của cái cửa chẳng hạn như thế. Và trong cái khung preview này thì chúng ta có thể là xem ở 3D review, chúng ta có thể xem ở trên cái mặt đứng của nó, ví dụ như ở đây mặt đứng. Rồi chúng ta có thể xem ở trên cái phần mặt bằng của cái cửa, ví dụ như chúng ta sẽ có cái floor plan của cái cửa thì chúng ta sẽ biết được là cái chiều rộng cửa nó sẽ như thế nào. Rồi
chúng ta có thể xem từ cái mặt đứng đây để biết được cái thông số ở đây. Và ở trong cái phần ở trên này thì nó là những cái vật liệu của tạo nên cái cửa này, vật liệu tạo nên cái panel, vật liệu tạo nên cái frame, vật liệu cho cái glass, vân vân và vân vân. Và chúng ta muốn thay đổi vật liệu thì chúng ta sẽ bấm vào trong cái ô này chúng ta thay đổi. Nói chung là cơ bản ban đầu thì chúng ta chỉ cần quan tâm đến câu chuyện là width và height là chiều rộng và chiều cao cửa chính, chúng ta chỉnh cho đúng với lại cái thông số chúng ta mong muốn và chúng ta sẽ đặt vào trong. Sau khi các bạn đã chỉnh xong rồi thì các bạn sẽ đặt vào trong cái này. Và những cái cửa thông thường thì nó phải có cái bức tường thì nó mới có thể đưa được bức cửa vào. Còn nếu chúng ta để cái con chuột ở bên ngoài cái chỗ cái sàn như thế này, giữa trời như thế này thì không có thể là đưa được cái cửa vào nha các bạn. Chúng ta sẽ phải đưa vào đây thì mới ok. Ví dụ như cái cửa này nó nằm ở tại vị trí này đúng không, và nó mở quay ra ngoài thì các bạn chỉ cần đưa cái chuột vào đây và các bạn để đây là được. Bây giờ các bạn đưa cái cửa vào đúng vị trí rồi thì các bạn muốn chỉnh vị trí cho cái cửa này thì chúng ta sẽ chọn cái cửa này và chúng ta bấm cái nút space để nó sẽ đảo cái hướng mở cửa, hoặc là các bạn có thể bấm vào cái nút này để nó lật qua lật lại như thế này đó. Rồi một số bạn thì có nhiều khi mới làm thì hay có thắc mắc là tại vì sao mà đưa cái cửa vào nhưng mà nó không chịu nhảy vào. Thì các bạn kiểm tra lại xem thử là cái cửa các bạn đang sử dụng đó nó có được đưa vào trong vị trí của bức tường không ấy nha. Tiếp tục với những cái kiểu cửa còn lại thì các bạn có thể lựa chọn cái kiểu tương ứng và các bạn có thể đưa vào bên trong này. Ví dụ như các cái cửa vào phòng vệ sinh và phòng ngủ thì phòng vệ sinh chúng ta có cửa là khoảng 900, phòng ngủ là khoảng 800, phòng vệ sinh khoảng 900, rồi phòng vệ sinh nhỏ có thể là khoảng 750 chẳng hạn như thế. Thì chúng ta cũng dùng cái công cụ cửa đi và chúng ta cũng lấy cái công cụ này, chúng ta ở đây chúng ta sẽ có là chúng ta có thể lấy cái cửa gỗ ở đây, ví dụ cái cửa gỗ mà panel đơn, hay là các bạn muốn cửa gỗ panel đôi, hay là các bạn muốn cửa gỗ panel 3 panel như thế này cho nhìn cho nó đẹp thì các bạn có thể là lấy vào. Ví dụ mình lấy cái cửa này ha, rồi mình sẽ edit type nó và mình sẽ tạo ra một số cái kiểu. Thứ nhất là cái cửa này nó đang là 800 2000 nó có sẵn thì mình sẽ rename nó cho nó dễ, và mình sẽ đổi là R800 nhân với lại cao là 2200. Mình thích cái cửa cao 2200 ở trong nhà. Nếu như các bạn có nhu cầu sử dụng cái cửa khác thì các bạn sẽ chỉnh vào đây, ví dụ mình chỉnh vào đây là 2200. Sau đó mình lại duplicate lên thêm một loạt những cái cửa nữa. Bây giờ nó là mình tạo thêm một cái là 900 2200, rồi mình sẽ đối với cái cửa 900 2200 này mình sẽ thay đổi con số này. Mình lại duplicate thêm một cái loại nữa là R 700 đúng không? 700 nhân với lại C 2200, rồi mình bấm OK và mình sẽ cho cái này là 700, rồi mình bấm OK nha. Thế sau khi mình làm một loạt như thế xong, bây giờ cái cửa 700 thì mình đặt nó vô đây. Như vậy trước khi các bạn đặt, các bạn muốn chỉnh luôn thì các bạn có thể bấm space một cái để nó lật qua đúng vị trí các bạn mong muốn và các bạn sẽ chỉnh vào trong cái này. Rồi bây giờ cái cửa ở đây là cửa 900 thì mình sẽ lấy cái cửa 900 mình thả vào đây. Cửa 900 vào chỗ này có vẻ hơi to so với vị trí đó thôi, mình sẽ lui nó xuống một cái, mình sẽ làm cái cửa 800 ở vị trí này đây, và mình sẽ cho cái cửa 800 vào cái vị trí này. Rồi các cái vị trí này sau khi các bạn đưa cửa vào xong ở một vị trí xong thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ chọn cái cửa này và chúng ta sẽ có một cái đường kích thước tạm vào đây. Ví dụ đường kích thước tạm đây là 100 đó. Tương tự như vậy mình có cái này nếu đúng 100 rồi thì mình để nguyên, mình không làm gì hết. Ở cái chỗ này thì nó hơi hẹp, ví dụ 60 chia đều 60 ok. Và cái chỗ này ví dụ như ở chỗ này chúng ta có đường kích thước tạm từ cái cạnh cửa này nó đo tới đây. Bây giờ chúng ta mong muốn là thử xem vào tới cái mép cột này là bao nhiêu. Ví dụ nó là 151,9 đúng không? Mình muốn chặn số là 100 thì mình sẽ bấm vào cái con số này là 100. Rồi. Còn nếu như các bạn trong quá trình làm các bạn lỡ tay bấm vào cái nút này đó, nó biến thành một cái đường kích thước thiệt, từ đường tạo nó biến thành đường thiệt cũng chẳng sao các bạn vẫn có thể chọn cái cửa này và các bạn vẫn có thể chỉnh được cái con số này để các bạn thay đổi vị trí của nó. Sau đó thì các bạn có thể để lại để sau này các bạn ghi chú kích thước có sẵn cũng được, còn không thì các bạn cũng tạm thời cũng xóa đi cho đỡ ngứa mắt cũng được. Thì đó cái câu chuyện của cái đường kích thước tạm và đường kích thước thiệt, tranh thủ cái câu chuyện cái cửa này mình nói luôn cho các bạn để các bạn xử lý ha. Rồi bây giờ đến cái câu chuyện kế tiếp, rồi vì như cái cửa ở chỗ này là cái cửa 4 cánh, vì chúng ta không có ở trong cái list này thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta sẽ vào trong menu door và chúng ta sẽ không có cái cửa này đúng không? Thì những cái gì mà không có thì các bạn sẽ phải đi load thêm vào, nó gọi là load family. Giống như hôm trước chúng ta làm cái
cái cột, cái dòng, bất kỳ cái gì cũng thế. Thì Low Family như thế này thì các bạn có thể là vào trong cái thư viện các bạn đã cài đặt ở trong Revit như là cái bài trước mình đã nói các bạn, và các bạn sẽ tìm đến cái thư mục là cửa đi. Còn sang cái phần cửa sổ thì chúng ta sẽ tìm vào khu mục cửa sổ nhé. Và các bạn lưu ý một cái điểm lưu ý quan trọng những bạn mới hay bị mắc phải, đó là cái câu chuyện các bạn đang dùng công cụ cửa đi, tức là chúng ta đang dùng công cụ cửa đi này, đo này để vẽ này, mà các bạn lại chui vào bên trong thư mục cửa sổ và các bạn để lâu cái thư mục, một cái thư viện nào đó ở trong cái cửa sổ ra, thì chắc chắn là hệ thống nó sẽ báo lỗi là không đúng chủng loại, cho nên nó không có lâu vào nha các bạn. Cho nên là các bạn phải để ý, những bạn mới phải để ý một chút xíu, còn những bạn đã làm lâu rồi thì cái chuyện này nó hiển nhiên rồi. Chúng ta bấm vào đo nhé. Ở trong cái phần đo này thì nó lại có những cái kiểu như này, ví dụ đây là cái cửa đo ở bên ngoài, một số kiểu cơ bản ở bên ngoài. Ngoài ra thì nó còn chia ra hai cái thư mục, đó là thư mục cửa cho nhà ở và thư mục cửa cho công trình thương mại. Rồi ngoài ra nó còn thư mục thứ ba là thư mục hardware, là cái thư mục mà dành cho những cái phụ kiện cửa, sau này chúng ta muốn thay đổi phụ kiện tay nắm rồi kia chúng ta vào đây. Bây giờ chúng ta có thể là vào thêm trong cái residential này, rồi chúng ta có thể tìm thử xem là có cái cửa nào nó vừa ý của chúng ta hay không. Ví dụ có cái cửa nào là 4 cánh hay không, đại khái như thế ha. Đây nếu như có thì chúng ta sẽ lâu vào. Ví dụ như ở đây mình thấy nó có cái cửa là 2 cánh ở đây, exterior double full, mình bấm lâu vào và sau đó thì mình sẽ chọn lấy một cái kiểu. Ví dụ như ở chỗ này nó có tới 1m6 2m4, mình sẽ lấy một cái 1m6 2m4, mình đưa nó vào. Rồi sau khi mình đưa vào rồi thì mình cũng có thể là lắp nó vào đây. Rồi xong rồi mình lắp vào bên cạnh một cái ha. Coi như trong trường hợp mà các bạn mà chưa tìm thấy cái cửa 4 cánh ở đâu thì các bạn cũng có thể là lấy tạm cái cửa 2 cánh rồi các bạn để vào cho nó trọn vẹn cái mô hình của chúng ta nha. Đó là cái câu chuyện mà cách để chúng ta đưa cửa vào, và tất nhiên là khi mà đưa vào rồi thì nó sẽ có cái con số như thế này. Trong cái thông số của cái cửa đi ấy, thì nó sẽ có ở bên ngoài cái thông số của từng cái cửa, nó sẽ có những câu chuyện sau. Thứ nhất, cái cửa này nó thuộc về cái tầng nào, nó gọi là level. Các bạn, nó là tầng 1, cái là tầng 1 nha. Và cái siêu hay chính là cái chiều cao của cái siêu hay là chính là cái chiều cao của cái cửa so với lại cái nền. Đấy, hiện nay cái siêu hay là nó bằng 0 so với tầng 1, có nghĩa là nó nằm sát cái mặt nền 00 mặt nền chuẩn của tầng 1. Rồi một số cái cửa thì nó cho phép các bạn là thể hiện cái câu chuyện là có thêm cái thông số là swing angle là 90 như thế này. Ví dụ như là 90 nha. Bây giờ mình thay đổi con số cho các bạn xem thử một số cái cửa nha. Đây, nó có thể thay đổi được cái góc mở cửa, biểu diễn mở cửa trên mặt bằng. Tất nhiên trên phối cảnh thì nó không có thể hiện đâu, đây chỉ là cái ký hiệu trên mặt bằng, nó cho phép là chúng ta có thể là 45. Hoặc là như cái cửa này nó có swing angle là ví dụ chúng ta là cho 45 chẳng hạn như vậy. Đó, thì chúng ta có thể là chỉnh sửa được con số đây. Còn những cái thư viện nào nó không có thì thôi nha các bạn, nó không có thì không sao nha, tại vì không phải cái nào cũng có. Thư viện là tùy theo người tạo và những cái hãng tạo ra nó. Ngay cả các bạn sau này các bạn rành rồi các bạn có thể tự tay tạo một cái thư viện cũng được. Thì đó là cái câu chuyện thông số cơ bản nha. Rồi, để tìm những cái cửa mà các bạn mong muốn thì các bạn ngoài cái câu chuyện thư viện mặc định của Revit ra thì chúng ta cũng có những cái thư viện, những cái trang mà cung cấp thư viện online, ví dụ như có rất là nhiều. Ở đây mình giới thiệu các bạn hai cái trang mà nó dễ tiếp cận nhất trong số rất là nhiều trang mà thư viện nó khá phong phú. Thứ nhất là cái trang mà measuresurvey365.co.uk này, thì các bạn vào trong cái thư viện của nó thì nó sẽ có phân ra các cái thư mục khác nhau. Chúng ta đang cần quan tâm đến DOOR Family thì nó sẽ bấm vào phần DOOR Family và nó sẽ chia ra những cái hạng mục nhỏ như thế này, và chúng ta có thể là lướt từ trên đến dưới, chúng ta tìm những cái mẫu mà chúng ta mong muốn. Ví dụ ở đây nó khá là phong phú và khá là nhiều chủng loại ở đây, trong nhà ngoài nhà. Ví dụ như ngoài 4 cửa 4 cánh thì chúng ta sẽ có cái cửa này đó, chẳng hạn như thế nhá. Hoặc là cái kiểu cửa như thế này đó, rất là nhiều. Thì bây giờ chúng ta cũng có thể là nếu như chúng ta muốn dùng một cái loại nào đó thì chúng ta có thể là lấy xuống bằng cách là đối với cái trang này thì chúng ta không cần phải đăng nhập, chúng ta chỉ cần là ví dụ chúng ta muốn cái cửa này thì chúng ta chỉ cần có cái nút download ở đây không, và chúng ta sẽ bấm download nó về. Bấm về và chúng ta sẽ lưu vào trong cái desktop của chúng ta chẳng hạn như thế ha, và chúng ta sẽ lưu vào đây. Sau khi các bạn lưu vào trong cái câu chuyện này rồi thì chúng ta sẽ có một cái thư mục bất kỳ về cái câu chuyện là cái cửa này, và chúng ta có thể là bằng cách là chúng ta sẽ
Low Family và chúng ta sẽ insert chúng ta sẽ tìm đến cái thư viện mà chúng ta vừa mới download về. Các bạn có thể tổ chức cái chuyện lưu trữ thư viện ở những cái vị trí nào thì tùy các bạn nhé. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ có ở trong này, chúng ta sẽ có example ở đây và chúng ta sẽ có cái slide door này và chúng ta sẽ bấm vào. Ví dụ cái thư viện này nó tạo từ phiên bản 209 và đang là 2025, chúng ta đưa vào cũng được. Bất kỳ một cái phiên bản nào thấp hơn 2025 chúng ta đều có thể sử dụng được nha, thư viện của nó đều sử dụng được. Chúng ta sẽ bấm vào door và lúc này thì chúng ta sẽ có là cái cửa ở đây, cái cửa ở đây là 4 cánh và chúng ta có thể thay thế cho cái cửa này, hoặc là chúng ta có thể là xóa bớt một cái cửa này đi và chúng ta chọn cái cửa ở trên này, chúng ta thay đổi loại cho nó, ví dụ chúng ta đổi sang cái loại như thế này là chúng ta cũng có thể là cái loại chúng ta vừa mới đưa vào đây là cái loại này đó, nó cũng có thể là sang cái cửa này. Đây cái cửa này là cái cửa mà trượt 4 cánh và các bạn có thể là vào trong này các bạn chỉnh sửa cái kích thước của nó theo như là chúng ta mong muốn, không? Hoặc là một cái trang khác nữa, riêng cái trang này thì nó có 2 page, nó có một cái cập nhật thêm một cái phần 2 của cái cửa nữa là cái phần này. Đây trong này nó có khá là nhiều loại hơn, nó có cửa before tức là cửa nhiều cánh, rồi những cái mẫu cửa vào phòng ngủ nhìn nó cũng hiện đại, nó nhìn cũng đẹp hơn. Thì trong cái part 2 của nó các bạn ưng ý cái loại nào thì các bạn có thể là bấm ở bên này thì download thành một set luôn, tức là các bạn muốn lưu trữ nó về thì các bạn sẽ bấm vào trong cái này và các bạn sẽ mở lưu trữ nó về. Và đối với những file mà theo kiểu mà nó tập hợp một set như thế này, tức là một set như này nó sẽ có đuôi là RVT nha các bạn, đó chẳng hạn như thế nhá. Và chúng ta sẽ có một cái câu chuyện ở trong cái thư viện này, chúng ta sẽ còn cái câu chuyện nữa là chúng ta sẽ có cái NBS source, là một trong những cái trang mà cung cấp cho các bạn cái thư viện, nó sẽ cũng ok và nó chi tiết hơn nhiều so với cái trang này. Trong cái NBS source này thì chúng ta sẽ vào trong cái phần mà browse, chúng ta vào trong phần on category và chúng ta sẽ tìm đến cái category là door, frame và lift và chúng ta sẽ cũng có rất là nhiều cái mẫu cửa ở đây và các bạn có thể là tìm thông qua những cái avatar, thông qua thông tin trong này. Và trong mỗi cái thư viện cửa như thế này á, ở trong mỗi cái thư viện cửa như thế này thì nó sẽ có nhiều cái thông số và nhiều cái thông tin để cho chúng ta có thể sử dụng, đồng thời là cái đuôi mà download về thì nó khá là đa dạng, nó cho các bạn là download về ở cái dạng file EXE cũng có, file RAWID cũng có, thì người ta sẽ tìm thấy ở trong cái trang này. Hoặc là các bạn có thể là tự tạo ra, ví dụ như trong trường hợp như mình có cái thư viện cửa, ví dụ chúng ta sẽ bấm vào Low Family ha, Low Family rồi mình sẽ chọn là cái thư viện cá nhân của mình ở đây và mình sẽ chọn là thư viện cửa đi. Thì trong cửa đi bây giờ mình đang cần cái cửa sinh pha 4 cánh cái kiểu như thế này thì mình sẽ chọn cái cửa này, mình thả vô. Rồi sau khi mà mình thả vô trong này rồi thì mình sẽ có thể lựa chọn cái cửa này và mình sẽ đổi sang cái mẫu cửa là mình muốn dùng, ví dụ như là cái mẫu cửa này. Đó. Mình sẽ có được một cái cửa kiểu như thế này và chúng ta sẽ có cái phần gì, chúng ta sẽ có trong cái phần phối cảnh chung, chúng ta sẽ có được một cái đây là cái cửa mà mình vừa mới đưa vào, đó là cái câu chuyện của thư viện cửa. Tương tự như thư viện cửa thì chúng ta sẽ có thư viện của cửa sổ, cửa đi thì chúng ta sẽ có thư viện cửa sổ thì cũng y như vậy, chúng ta sẽ dùng công cụ Windows và chúng ta cũng sẽ bỏ cái cửa sổ vào đúng cái vị trí. Nhưng mà trong cái cửa sổ mà để cho đúng vị trí của nó thì nó lại có một cái điểm quan trọng nha. Bây giờ mình bỏ thử một cái cửa vào cho các bạn thấy, ví dụ như là chỗ này mình bỏ một cái cửa sổ khoảng 600 cho phòng vệ sinh thì mình sẽ chọn một cái cửa sổ có sẵn ở trong này, hoặc là mình Low Family tùy ý, mình lựa chọn một cái có sẵn ở đây là 600 x 900, mình sẽ edit type nó và mình sẽ rename nó, mình đặt tên là rộng 600 nhân với lại cao là 600 mm nha. Cũng ok. Sau đó thì ở đây thì chúng ta sẽ có là chỉnh là width hay cũng y chang như cái cửa kia, không có khác gì nha, y chang như cái cửa đi. Chúng ta đặt vào trong cái vị trí này đây. Đó. Thì đối với cái cửa sổ thì chúng ta đặt vào vị trí rồi, nhưng mà nó có một cái vấn đề nữa là thông thường cái cửa sổ phòng vệ sinh nếu như không có ý thiết kế gì đặc biệt về thẩm mỹ, về sử dụng thì thông thường cái chiều cao bệ cửa sổ nó sẽ đâu đó khoảng tầm 1600, tức là nó sẽ vượt qua đầu người để đảm bảo sự riêng tư trong cái quá trình của các bạn tắm rửa rồi các bạn sử dụng đồ này kia. Thì cái phần này nó gọi là cái phần siêu hay. Này cái cửa này rồi chúng ta phải cho cái phần siêu hay của nó cao lên, cách nền là 1600 chỗ này.
Thì đối với một cái cửa sổ thì cái chiều cao của bệ cửa sổ các bạn cứ nhớ cho là cái siêu hay chúng ta chỉnh ở trong cái phần này nha. Còn ở trong cái phần edit type của một cái cửa sổ như ban nãy mình bấm vào các bạn, nó cũng có một cái chỉ số nó gọi là default siêu hay. Thì cái default siêu hay này á, là cái chiều cao bệ cửa sổ mặc định đối với loại cửa này. Nếu như các bạn không muốn theo cái kiểu là cứ mỗi lần các bạn vẽ xong các bạn phải đi chỉnh đối với cái cửa 600 này lên 600 lên 1600 cho cái bệ cửa sổ tới cái cạnh dưới của cái cửa sổ thì các bạn sẽ chỉnh sẵn ở trong này. Thì khi các bạn chỉnh sẵn ở trong này á, thì lần sau mà các bạn gọi cái cửa này ra là cái cửa R600 này thì cái phần siêu hay nó sẽ tự động nó chỉnh cho các bạn ở trong cái phần đó. Bây giờ chúng ta sẽ có cái cửa này. Thì trong cái trường hợp là cái cửa sổ mà chúng ta cao cách nền 1600 thì ở đây có một cái câu chuyện nữa là các bạn ở trong Revit 2025 thì hiện nay chúng ta có thể thấy được cái cửa sổ này. Nhưng trong trường hợp mà các bạn làm những phiên bản Revit trước nữa mà các bạn vẽ cửa sổ vệ sinh mà nó không có cái phần vẽ cái cửa sổ vào rồi mà chỉnh chiều cao cửa sổ xong không thấy được cắt cái này, cái tường nó vẫn liền á, thì ở trong cái menu view chúng ta có một cái công cụ giúp cho các bạn có thể thấy được những cái cấu kiện mà nó nằm ở bên trên một chút xíu. Là chúng ta vào menu view, chúng ta vào trong cái phần plan view và chúng ta sẽ vào trong cái phần plan region. Thì trong cái phần plan region này thì mọi người có thể là vẽ một cái hình chữ nhật cho một cái phạm vi ảnh hưởng, tức là phạm vi này, và sau đó thì trong cái hình chữ nhật này mọi người bấm finish thì nó sẽ có một cái hình chữ nhật như thế này để giới hạn cái khu vực này. Đây cái khu vực bên trong này nó sẽ vận hành cái hình chiếu hình chiếu để tạo nên cái mặt bằng nó khác một chút xíu, để chúng ta có thể vận hành độc lập thông qua cái chỉ số là view range ở đây. Chúng ta bấm vào cái view range độc lập của nó thì chúng ta có thể chỉnh được. Ví dụ chúng ta muốn là thay vì cái cửa sổ ta cao cách này 1m6 đúng không, chúng ta sẽ chỉnh cái mặt phẳng cắt plan cho cái chỗ này nó sẽ 1m7 cách cái nền tầng 1. Đúng, ok. Thì cái câu chuyện ở đây sẽ giúp cho các bạn thấy được cái cửa sổ ở cái vị trí những cái vị trí nó cao này. Những cái cửa sổ bình thường ở bệ cửa sổ nó cao chỉ có 900 thôi thì không cần phải chỉnh cái câu chuyện này nhé. Tại vì bình thường cái bảng mà VR tức là cái bảng view range của cái mặt bằng chúng ta là mặc định nó là 1200 rồi. Hôm trước trong cái phần trước mà chúng ta làm cái phần dầm chúng ta có chỉnh cái này xuống nên ta thấy dầm, còn cái đây là cái mặt phẳng cắt nha. Cut plan nhắc lại lần nữa, nó là cái mặt phẳng cắt và từ đây nhìn xuống là cái quy cách thể hiện mặt bằng của chúng ta. Thì đó là cái câu chuyện của cửa đi và cửa sổ. Phần còn lại thì cái phần là chúng ta sẽ đi, chúng ta bố trí các cái cửa vào đúng vị trí của các cái vị trí của nó ở trên các mặt bằng của các tầng nha các bạn. Ví dụ ở đây chúng ta lên đến tầng 2 và chúng ta làm. Thì trước mắt thì chúng ta đối với lại việc dựng hình cơ bản thì chúng ta có thể là sử dụng các cái model cửa có kiểu dáng và kích thước nó gần giống nếu như trong tay các bạn chưa có đầy đủ các cái thư viện đính kèm. Còn nếu như các bạn đã có tìm được các cái thư viện đầy đủ đúng ý thì các bạn thay đúng mẫu luôn. Còn các bạn chưa có thì các bạn cứ thay lắp cửa vào đúng vị trí và đúng kích thước trước, còn sau đó thì chúng ta sẽ thay mẫu sau khi chúng ta bước sang cái giai đoạn mà phát triển chi tiết của mô hình ở sau cái giai đoạn mà học xong phần cơ bản các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi lên tầng 2 chúng ta làm. Ví dụ tầng 2 thì đầu tiên cái cửa nào có sẵn chúng ta làm trước. Ví dụ ở đây thì mình sẽ lên tầng 2. Tầng 2 xong rồi thì chúng ta sẽ có là cái cửa vô phòng ngủ đúng không, thì chúng ta sẽ dùng cái cửa này đó. Phím tắt của vẽ cửa đi là DR nha các bạn. Chúng ta sẽ có cửa vào phòng ngủ, ban nãy chúng ta có chỉnh một loạt đây. Chúng ta có thể là lựa chọn là 900 hay là hay là 800 thì tùy nha. Ví dụ như vị trí thoải mái thì nó sẽ có thể đưa vào đây là cửa 900. Rồi, chúng ta nhớ là cái nút chúng ta có nút space nha các bạn, và chúng ta sẽ để vào cái cửa vào đây 900. Rồi cái cửa vào phòng vệ sinh này thì chúng ta có thể là để nhỏ hơn, chúng ta sẽ để là 700. Rồi cái cửa vào đây chúng ta lại tiếp tục lật qua đây, chúng ta thả vào đây. Rồi cửa phía trước này là cửa hai cánh đúng không? Chúng ta có thể lấy cái cửa hai cánh này chúng ta thả vào đây. Rất là nhanh đúng không các bạn? Ở những cái vị trí này thì chúng ta có cái cửa slide là cái cửa trượt, thì chúng ta có thể là lấy cái thư viện, ví dụ như chúng ta có cái thư viện cửa trượt chúng ta đã đưa vào trước. Ví dụ sliding door chúng ta ban nãy ta lấy từ cái trang kia vào thì nó là cái cửa trượt 4 cánh, thì chúng ta sẽ load family trong thư viện mặc định của Revit nhé. Matrix library chúng ta đi vào cho cái phần door này, rồi chúng ta sẽ tìm xem cái door nào nó có cái chữ sliding này
sliding, hai cánh này, cửa hai cánh và slide nhá. Còn panel của nó là good hay sau này chúng ta có thể thay đổi được vật liệu của nó, chúng ta có thể cũng lấy ra. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái cửa này ra trước nha. Rồi hai cánh này thì bây giờ nó xem thử là giờ kích thước của nó là bao nhiêu thì chúng ta có thể là chúng ta lấy cái cửa nó khớp khớp. Từ đây qua đây là chúng ta sẽ có 1m6 thì như vậy thì chúng ta sẽ chọn cái cửa đâu đó nó cũng tương đồng 1m6 mà cao khoảng 2m2 ha. Đây chúng ta sẽ lấy cái cửa 1m5 2m1. Rồi chúng ta cũng DR và chúng ta sẽ làm cái edit family, chúng ta làm một cái rename cái cửa này rộng 1600 nhân với lại cao 2200, chúng ta bấm ok và kích thước của nó là ở chỗ này là 1m6, chúng ta nhập vào đây là 1m6, chúng ta bấm ok, chúng ta thả vào cái vị trí này. Đó. Rồi ở đây thì nếu như trong quá trình làm các bạn không muốn đảo qua lại cái phần file CAD và file Revit thì trong trường hợp này, trong cái phần mặt bằng này các bạn có thể bấm vào cái mục này và các bạn sẽ chọn là chúng ta sẽ chọn là chế độ là hiển thị wireframe đi. Đó, trong khi các bạn hiển thị wireframe thì cái phần tường này nó sẽ trở thành cái nét rỗng, rồi chúng ta có thể là xem xét, chúng ta làm cho nó nhanh. Dù trong trường hợp này thì chúng ta có thể đo trực tiếp ở trên này, đỡ mất công chạy qua chạy lại, bên kia là 900. Thì những cái cửa này 900 x 900, cửa slide hai cánh thì chúng ta dùng cái công cụ là cửa sổ nha. Ở đây là window. Rồi chúng ta có thể là lấy cái cửa sổ, chúng ta có thể load family xem là có cái cửa sổ trượt nào hai cánh không ở trong cái thư viện mặc định của Revit không. Đây là cái phần những cái phần hướng dẫn về cơ bản cho người mới bắt đầu, cho nên là mình cũng làm từ từ từng bước cho các bạn xem. Giờ chúng ta sẽ có một cái sliding double ở đây, sliding for là 4 cánh trượt, sliding double, chúng ta bấm ok. Rồi ok thì chúng ta sẽ chọn cái cửa là rộng 900 này, width 900 nha. Width 900 mà bây giờ cái bệ nó lên 900 thì mà cái để chiều cao cửa nó ăn dăng với lại, tức là nó ngang đầu với cái cửa này 2002 để cho không gian nội thất sau này nó đẹp. Cái cửa này nó cũng 2002, cái cửa ngoài nó cũng 2002, đại khái như thế. Thì các bạn có thể là chọn lựa lấy một cái, chúng ta cộng trừ nhân chia, chúng ta chỉnh, hoặc là các bạn có thể là cho nó ăn dăng, tức là giống đầu cửa nó thẳng nhau theo cái kiểu là 2m7 đối với cửa ngoại thất chẳng hạn như vậy. Thì tùy theo các bạn đặt vấn đề là ở bên trong nội thất này nhìn nó ngang đầu với nhau đẹp hết, hay là các bạn chỉnh theo ngoại thất thì các bạn có thể là tùy ý nhé. Ở đây thì mình mong muốn là cái cửa này nó cao 2m2 này, cửa đi này, thì bây giờ tổng chiều cao đến đầu cửa sổ này nó sẽ là 2m2 luôn, chúng ta trừ 900 thì chúng ta sẽ chiều cao cửa nó sẽ phải là 1m3. Như vậy chúng ta sẽ vào trong cái phần này, chúng ta rename nó lại một chút xíu. Rộng là 900, cao là 1300. Rồi ok, ở đây 900 1300, bấm ok ha. Ok xong rồi thì mình sẽ đặt vào cái vị trí thôi, ví dụ đặt vào các cái vị trí mình mong muốn. Ở đây một cái, đây một cái. Rồi bây giờ đến cái cửa ở chỗ này thì nó rộng hơn, ví dụ như cái cửa trượt ở cái chỗ này lấy sáng là rộng ở 1m8. Rồi cái thì bây giờ mình sẽ tạo ra thêm một cái loại nữa là window, cũng lấy cái cửa này edit type. Mình cũng duplicate lên R18. Rồi mình cũng đặt vào trong cái vị trí này, đây một cái ha, đây cái. Rồi chúng ta có thể cứ đặt trước, chúng ta chỉnh sau. Ví dụ như chỗ này chúng ta lại tiếp tục lấy cái thước này, chúng ta đo xem là chúng ta cần bao nhiêu, khoảng đâu đó 1m3 1m2. Chúng ta lại tiếp tục là window, chúng ta lại edit type, duplicate lên.
Nhớ duplicate đúng loại nha các bạn, chứ không là các bạn lại nhìn nó lại không giống nữa thì nó hơi kỳ kỳ. Và đây thì mình sẽ cho nó vào trong cái vị trí này. Đó. Ở cái cửa sổ vệ sinh ở sau nhà thì mình dùng cái loại là 600 x 600 ban nãy là mình vừa mới chỉnh với các bạn xong. Đó là cái đây R600 K600 ở đây. Ban nãy chúng ta vừa mới chỉnh với nhau ở đây, chúng ta đặt vào cái vị trí này. Đó. Và cái vị trí này thì mình sẽ cho đấy, các bạn thấy ban nãy là mình có chỉnh edit type của nó là default siêu hay là 1006, cho nên là bây giờ mình đặt vào là tự động nó siêu hay là 1006 ha. Còn mấy cái ông này thì default siêu hay của nó 900, cho nên nó tự động nó sẽ ở cái cao độ là 900. Đó là cái câu chuyện của hai cái chỉ số siêu hay ở bên ngoài và bên trong của cái cửa sổ. Ví dụ những cái vị trí này thì các bạn có thể là canh chỉnh, sau khi đặt xong chúng ta có thể canh chỉnh lại, ví dụ 1m8 nó hơi rộng thì các bạn có thể là cho nó 1m2 chẳng hạn như vậy ha. Thì chúng ta có thể là cân chỉnh lại, chúng ta sẽ có được cái phối cảnh 3D của tầng 2 thì nó sẽ như thế này. Đây là cái cửa đã đưa vào, các cái cửa này đã được đưa vào đúng cái vị trí. Cái tường này là cái tường của bồn hoa, thì hiện nay nó đang nhảy lên đến cái cao độ này, thì chúng ta đối với những cái tường bồn hoa thì nhắc lại bài cũ một xíu là chúng ta có thể là vẽ theo kiểu là cao độ chân, và sau đó thì chúng ta sẽ chỉnh cái cao độ đầu nó là unconnected, và chúng ta sẽ cho nó là 1000 chẳng hạn như thế ha, hay là 1200 đó. Xin lỗi, nó ngang bệ cửa sổ, nó thấp hơn cái bệ cửa sổ một chút xíu, chúng ta sẽ cho nó xuống là đâu đó khoảng tầm 800 ha. Đây. Thì như vậy chúng ta sẽ có được cái bồn hoa phía trước và lộ cái cửa sổ ra như thế này. Và tương tự như vậy thì chúng ta lại tiếp tục là làm xong này rồi thì chúng ta có thể là đổi này sang hidden line để chúng ta có thể là tinh chỉnh các vị trí cửa cho nó phù hợp. Chúng ta có thể lên trên cái mặt bằng tầng 3 để chúng ta tiếp tục bật cái chế độ mà wireframe lên để chúng ta bỏ những cái cửa vào đúng vị trí. Bây giờ cửa thì nó tương đối là nó đầy đủ cái chủng loại rồi, chúng ta sẽ bỏ vào nó sẽ nhanh hơn. Ví dụ như là chúng ta cần cái cửa đi hai cánh đi ra ngoài như thế này thì chúng ta sẽ thả cái cửa này nó vô đây. Đó. Rồi chúng ta cần cái cửa đi vô phòng ngủ một cánh thì chúng ta sẽ lấy cái cửa 900 mà chúng ta thả vào đây. Đây. Rồi cửa vào về phòng vệ sinh là 800 thì chúng ta sẽ thả vào đây. 8 hay là nhỏ nhỏ thì chúng ta sẽ cần 700 cũng được. Rồi chúng ta cần cái cửa sổ thì chúng ta dùng công cụ cửa sổ nha. Rồi đang có cái R600 thì chúng ta thả vào đây. Rồi tiếp đến là cái cửa sổ trượt hai cánh R1002 chúng ta thả vào trong vị trí này. R900 thì chúng ta sẽ thả vào trong cái vị trí này. Rồi R1002. Đó, và vẽ Revit thì có cái khỏe cái là bạn cứ vẽ trước, các bạn cứ vẽ trước rồi các bạn chỉnh sửa sau. Bạn cập nhật vị trí của nó sau, không phải chỉnh sửa quá nhiều nét đâu các bạn đó. Cái cửa này là khoảng 1800 thì cũng thả vào đây là 1800, đại khái như thế nhá. Ví dụ như một cái cửa như này thì nó có cái nút này, thì cái nút này giống như cái tường á, thì cái mặt ngoài của cái cửa nằm ở đâu thì cái nút này nằm ở đó, nó sẽ thường nó sẽ nằm ở cái mặt ngoài của cái cửa đó. Và chúng ta có thể là điều chỉnh lại cái vị trí của nó tùy theo cái mong muốn thiết kế của chúng ta, điều chỉnh vị trí, điều chỉnh kích thước. Chỗ này có một cái điểm đặc biệt đó là cái chỗ tường này thì từ cái không gian chung này đi vào phòng thờ thì nó có một cái lỗ và nó không lắp cửa. Thì cái lỗ này thì các bạn có thể làm bằng hai cách. Cách thứ nhất thì các bạn có thể là dùng cái công cụ là wall opening để các bạn có thể là đục cái lỗ này đi qua. Ví dụ như ở đây mình bx nó một cái để mình tạo ra cái phối cảnh cơ bản ở chỗ này ha. Và mình sẽ dùng trong cái công cụ này, mình sẽ dùng wall opening, sau đó mình sẽ chọn cái bức tường này và sau đó thì mình sẽ vẽ lên trên cái, mình sẽ bấm một điểm và mình thả tay ra, mình kéo lên một cái này, mình sẽ có được một cái lỗ nó đi qua như thế này. Đây là cách thứ nhất để chúng ta có thể làm được cái lỗ đục tường ở đây. Rồi cách thứ hai đó là nếu như các bạn không muốn làm như thế này thì cách thứ hai ở trong cái family cửa, chúng ta vào trong door nhé, chúng ta vào low family và chúng ta sẽ vào trong cái thư viện cửa đi mặc định, và chúng ta sẽ có một cái công cụ đó là door opening để chúng ta có thể là tạo ra các cái lỗ đục nó xuyên qua như thế này và nó vẫn công nhận là một cái cửa nhưng mà không có cánh cửa, không cửa thôi, là open.
Open xong rồi chúng ta cũng, nó là một cái cửa bình thường, thì chúng ta cũng có thể là edit type, chúng ta chỉnh kích thước cho nó, ví dụ như là nó rộng 1200 và nó cao là 2200, chúng ta sẽ rename cho nó là R 1200 nhân cao là 2200 mm là mm đấy, chúng ta bấm ok, chúng ta thả vào đây. Ta cũng thả vào trong cái vị trí mà chúng ta mong muốn như thế này. Có vẻ như nó hơi hụt so với lại thiết kế, nhưng mà thôi kệ, minh họa cho các bạn trước đáng. Thì chúng ta sẽ có được một cái cửa như này, hình như nó có cái gì đó nó sai sai, tức là cái kích thước nó sai sai đúng không? Chúng ta sẽ vào trong cái phần này, chúng ta sẽ edit lại. Đây mình đánh thiếu một con số 2200, mình có 220 2200. Bây giờ mình thấy cái cửa này nó hẹp hơn thì tranh thủ vào mình chỉnh nó là 1500. Nhưng mà khi mình chỉnh thông số đây thì mình rename cái tên đây luôn. Vì một cái điểm quan trọng khi các bạn vẽ Revit đó là phải đặt tên cho nó đầy đủ ha. 1500 nó phải khớp với đúng các cái đối tượng trong này. Thì chúng ta sẽ có được một cái vị trí cửa như đây. Và các bạn có thể là chỉnh lại vị trí cho nó bằng cách như thế này, và chúng ta sẽ chỉnh con số này nó là 100 nếu như các bạn mong muốn nó cắt cái cồi tường này ra 100. Rồi, xong thì chúng ta sẽ có một cái cửa, và kết thúc cái câu chuyện này đó là các bạn có cái cửa, nó hệ thống cửa nó đầy đủ và rất là nhanh chóng như này, và không phải tốn quá nhiều công. Cái công của bạn tốn là chỉ có đi tìm các cái thư viện thôi, và sau vài lần làm thì cái thư viện của bạn nó phong phú lên, thì đầy đủ các loại cửa bạn thường hay sử dụng thì tốc độ sẽ nhanh hơn rất là nhiều nha.